Mì ăn liền Collagen hân hạnh đồng hành cùng chương trình Thanh Âm Quyền Năng. Chào mừng quý vị khán giả đang đến với chương trình Thanh Âm Quyền Năng. Thưa quý vị, chương trình Thanh Âm Quyền Năng là một chương trình vô cùng đặc biệt. Đến với Thanh Âm Quyền Năng, quý vị khán giả sẽ được du hành từ miền cảm xúc này đến miền cảm xúc khác chỉ bằng việc chúng ta thưởng thức thanh âm của giọng nói. Và chương trình Thanh Âm Quyền Năng sẽ được phát sóng vào lúc 20 giờ 25 phút tối thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV7. Và ngay bây giờ thì chúng ta sẽ cùng chào đón bộ ba ban giám khảo quyền lực của chương trình. Được biết đến là giám khảo xuyên suốt sẽ đi cùng với chúng ta trong suốt cuộc hành trình của Thanh Âm Quyền Năng. Xin một tràng pháo tay chào đón giám khảo Đại Nghĩa và giám khảo chuyên môn giám khảo Đạt Phi. Và ngay bây giờ thì hãy dành một tràng pháo tay để chào đón giám khảo khách mời, giám khảo Lý Hùng. Xin cảm ơn. Xin chào MC xinh đẹp. Dạ. Thưa quý vị, hôm nay Lý Hùng rất là vui, cũng rất là danh dự và rất là hạnh phúc khi lần đầu tiên được tham gia một cái game show Thanh Âm Quyền Năng. Lý Hùng hy vọng là chương trình này sẽ đem đến cho khán giả xem TV thoải mái, sảng khoái. Dạ vâng ạ. Và anh Lý Hùng ơi, ngày hôm nay mình đến với vai trò là giám khảo thì em không biết là tiêu chí khi mà anh lựa chọn các bạn thí sinh sẽ là như thế nào ạ? Anh nghĩ là đây là những thí sinh không phải là chuyên nghiệp lắm. Chúng ta sẽ cảm thấy bạn nào thoải mái và sáng tạo nhất và đem đến cho khán giả những tiết mục hay nhất là chúng ta hài lòng. Dạ, cảm ơn những chia sẻ của anh. Và xin mời anh Lý Hùng chúng ta về vị trí giám khảo của mình ạ. Chúng ta hãy cùng gặp gỡ vị đội trưởng đầu tiên bằng cách là nghe giọng nói của bạn ấy ạ. Xin mời. Well. Là phù thủy, ta thừa biết mọi điều trên thế gian. Nhưng đến với Thanh Âm Quyền Năng, có một điều mà ta không thể biết được. Đó là dạo này không biết Sam còn bán bất động sản không ha? Không biết Sam còn bán bất động sản không ha? Một tràng pháo tay cho đội trưởng Liêu Hà Trinh. Xin chào Sam. Em chào anh. Em chào thầy. Trinh ơi, cảm xúc Dạ. mình ngày hôm nay đến đây làm đội trưởng như thế nào? Chuẩn bị sẵn sàng tinh thần để chiến đấu chưa? Dạ Trinh sẵn sàng, nhưng mà đứng ở đây trước mặt các anh, các thầy, Trinh cũng lại quéo như xưa. Dạ, cũng như những ngày đầu mà mình bước chân vô casting của những bộ phim lồng tiếng đầu tiên thì mình luôn cảm giác đây là một cái biển rất là rộng. Và mình cảm thấy hạnh phúc bởi vì ra biển đó chắc chắn sẽ gặp được nhiều các bạn cá và nhiều các anh chị cá khác chỉ cho mình nhiều thứ. Dạ anh muốn hỏi Trinh nè, bởi vì Trinh thì mọi người biết em là một MC đúng không? Dạ. Nhưng mà sau đó em lại bước sang một cái địa hạt mà nó vốn không dành cho mình từ trước, là cái vai trò của một người diễn viên lồng tiếng mà lại lồng tiếng phim hoạt hình nữa, nó rất là khó. Vậy thì khi em tham gia vào cái lĩnh vực này, em cảm nhận như thế nào về cái vai trò của một người diễn viên lồng tiếng? Dạ, em nghĩ là vai trò của người diễn viên lồng tiếng cũng giống như là một cái bức họa vẽ một con hổ mà không có con mắt. Thì cái người điểm mắt cuối cùng á sẽ tạo nên cái hồn vía cho một bức tranh, thì gọi là người điểm nhãn. Thì em nghĩ là người diễn viên lồng tiếng sẽ là cái người điểm hồn cho một nhân vật mà vốn dĩ người ta chỉ có thể thấy hình ảnh, không nghe được giọng. Em nghĩ đó là những người đã thổi hồn cho vai diễn rất tốt ạ. Đến với chương trình này á thì thật ra chúng ta cũng không phải là lựa chọn những bạn diễn viên lồng tiếng chuyên nghiệp. Chúng ta chỉ cần là chọn ra được những cái bạn mà có một cái giọng nói nó màu sắc, nó sinh động hoặc là nó đẹp. Vậy thì theo em nha, thì với một cái chất giọng hay không thôi thì nó đã đủ chưa? Em nghĩ là chưa đủ. Em còn nhớ ngày đầu tiên em tiếp xúc với cái việc lồng tiếng này là em đi casting cho một bộ phim Hồng Kông. Thì lúc đó là thầy Đạt Phi là người đã casting em.
Giọng của em thì em chưa bao giờ làm qua lồng tiếng, mà không biết là phải nên giả giọng Hồng Kông hay giữ một cái giọng đẹp nguyên thủy. Thì thầy là người đã nói là thật ra thì giọng không phải là yếu tố quan trọng, mà quan trọng là em có học hỏi và em có cầu tiến hay không, em có lắng nghe hay không. Em nghĩ là mình tiếp nhận những cái kiến thức từ người khác là điều quan trọng ạ. Anh nghĩ rằng đây cũng là một cái điều rất là quan trọng dành cho những cái bạn nào mà muốn bước vào cái lĩnh vực này. Có thể các bạn sẽ trở thành một diễn viên lồng tiếng chuyên nghiệp, hoặc là mình làm những công việc gì đó có liên quan tới cái tiếng nói của mình, thì cái điều mà học hỏi nó là cái điều vô cùng quan trọng. Cảm ơn Trinh về cái lời chia sẻ ngắn thôi, nhưng mà anh nghĩ rằng nó vô cùng quan trọng dành cho những bạn nào yêu thích công việc của một người truyền tải cảm xúc bằng thanh âm của mình. Em cảm ơn anh. Cảm ơn đội trưởng Lý Hoài Trinh. Và bây giờ bạn hãy lựa chọn đội màu mà mình muốn về, màu xanh và màu hồng. Trinh nghĩ là màu hồng. Tại vì góc mặt của Trinh bên đây đẹp. Tại vì góc mặt của Trinh bên đây đẹp. Cảm ơn Sam. Thưa quý vị, và chúng ta hãy cùng gặp gỡ với vị đội trưởng thứ hai cũng qua giọng nói của bạn ấy. Xin mời. Doraemon ơi! Doraemon ơi! Cha em lại ăn hiếp Nobita nữa rồi! Cha An à, bạn làm như vậy là không tốt đâu. Là bạn bè thì phải biết yêu thương lẫn nhau, có đúng không nè? Và chúng ta hãy cùng chào đón đội trưởng Hoài Thương. Chị có thể giới thiệu về bản thân mình được không ạ? Xin chào Sam, xin chào ba vị giám khảo. Em tên là Hoài Thương. Hiện tại em đang là diễn viên tự do và là diễn viên sân khấu. Ngoài ra thì công việc cũng gần như là công việc chính của em đó là diễn viên lồng tiếng. Cái điều này hơi lạ nha, bởi vì anh biết Thương từ lâu lắm rồi. Thì Thương á, là thường đóng những cái vai đầu thương, nhưng mà hồi nãy khi mà nghe cái giọng của em từ bên trong anh không nhận ra, là bởi vì em đã hóa trang cái giọng của mình rất là lạ và nó phù hợp với những cái vai diễn trong phim hoạt hình như vậy. Cái bước ngoặt này đến từ đâu Thương? Có một khoảng thời gian khi mà em mới tốt nghiệp thì cuộc sống của người diễn viên tự do hơi khó khăn đối với em. Thì em mới nghe các anh chị giới thiệu là ở bên HTV3 có đang tuyển diễn viên lồng tiếng, mà bản thân em cũng chưa biết gì về lồng tiếng hết. Cho nên em mới thi vào, em đậu, em được học bởi thầy Khánh Hoàng. Thì dần dần em mới bắt đầu thấy yêu cái công việc lồng tiếng này. Thậm chí em cảm thấy là đôi lúc em khóc hoặc là em cười với nhân vật mà em quên mất bản thân em là ai. Và như ở đây thì em cũng giới thiệu cho ban giám khảo cũng như là quý vị khán giả được biết là Hoài Thương là người đã lồng tiếng cho nhân vật Suka phim hoạt hình Doraemon trong phiên bản Việt Nam của mình. Cảm ơn Thương và xin mời bạn về vị trí đội trưởng của mình ở đội xanh ạ. Chúng ta đã có 2 đội trưởng rồi và bây giờ chúng ta hãy cùng gặp gỡ 4 thành viên của ngày hôm nay. Xin mời. Bữa nay là 4 bạn nam hết ha. Quảng Long đi vào lòng đất và Huỳnh Tài lơ lửng trên mây. Cái giọng lơ lửng trên mây là giọng sao anh Phi? Chắc là kiểu cao cao thấp không thấp á. Là lưng lửng ha. Còn cái quan trọng là Quảng Long đi vào lòng đất kìa, là cái giọng trầm á anh. Là cái giọng trầm á anh. Nó sâu nó đi xuống là thẳm luôn anh. Chúng muốn nghe phải để sát tay đất nghe hả? ở đây chúng ta có 4 bạn người chơi và các bạn ấy đã lựa chọn đội trưởng mà mình muốn về rồi. Bây giờ nhiệm vụ của 2 đội trưởng là đoán xem đồng đội của mình đang nằm ở ô số mấy. Nếu như mà các bạn đoán chính xác đó thì các bạn sẽ mang về cho mình một quyền ưu tiên vô cùng thuận lợi ở vòng tiếp theo. Ok. Các bạn đã sẵn sàng chưa ạ? Bây giờ chúng ta hãy cùng lắng nghe ô số đầu tiên nha. Xin mời ô số 1. Hình như em chiều các chị quá nên các chị sinh hư đúng không? Các chị thích là được. Bây giờ nếu các chị cảm thấy mệt mỏi, em cho mượn bờ vai. Tựa đầu em nói nhỏ. Chọn đúng, đừng có sai nha hai chị. Em chờ hai chị. Có lên. Rồi, cái này là giọng biến hóa khôn lường nè. Có thể lắm. Đó, biến hóa khôn lường đó, nghi lắm. Chắc là bạn Sang đó. Ô số 2. Đàn kêu tất tịch tình tang, ai mang thái tử trong hang ra giùm. Hai đội trưởng ơi, mau cứu em ra đi. Em ở trong này đã hơn 500 năm rồi. Vừa chật chội, vừa nóng nực, khó chịu lắm. Em muốn ra ngoài tham gia chương trình Thanh Năm Quyền Năng. Cứu em ra đi, em sẽ đền ơn mà. Có thể là lơ lửng trên mây lắm nè. Nghe cái giọng cao lắm. Dạ. Và ô số 3.
Xin chào Thanh Âm Quyền Năng. Đây là lần đầu tiên tôi tham gia game show đó nghe. Giờ nhốt tôi trong đây tôi sợ quá nè. Hai đội trưởng chọn cho đúng tôi đó nha. Để tôi trong phần này lâu tôi lo lắm đó. Chọn tôi đi, chọn tôi nhanh đi nè. Mày nhớ, chọn đúng người mới có thưởng nha. Đi vào lòng đất hả? Đi vào lòng đất. Có thể đi vào lòng đất lắm, em cũng phán đoán như vậy. Chắc là bạn Quảng Long đó. Ô, cuối cùng ô số 4 ạ. Xin trân trọng xì trung Thanh Âm Quyền Năng. Còn hai đội trưởng nghe đây, có biết ta hay không? Có muốn cùng đội với ta không? Tìm ra ta đi nha. Nếu mà không ra ta xì trung đó nha. Suy nghĩ ra hay chưa? Ráng động não đi nghe hôn. Đừng làm thinh như thế. Hãy tìm ra ta. Đừng bắt ta phải mong chờ. Biến quá không lường ha. Dòng này biến quá không lường. Biến không lường. Đúng rồi. Thách đố là hai đội trưởng luôn. Liêu Hà Trinh, bạn hãy đưa ra nhận định đó là Ngọc Sang và Thanh Thân đang ở đâu? Thôi Trinh chọn đại là 1, 4 đi. 1 và 4. Hoài Thương. Thương chọn 3 và 4. 3 và 4, số 2 không ai chọn hết. Vậy để xem phán đoán của hai đội trưởng ai sẽ chính xác nha. Xin mời ô số 1. Bạn hãy giới thiệu về bản thân mình nào. Dạ, lần đầu tiên cho phép em gửi lời chào đến quý ban giám khảo. Gửi lời chào đến chị Sam xinh đẹp. Gửi lời chào đến chị Trinh và chị Hoài Thương và tất cả những quý vị khán giả đang xem chương trình Thanh Âm Quyền Năng. Em xin tự giới thiệu, em tên là Thanh Thân và hiện em là một sinh viên của trường Đại học Ngoại thương. Và ngoài ra em còn là một người dẫn chương trình tự do. Và đến tham gia chương trình này em cảm thấy rất vui và vinh dự. Đây là một cơ hội, một trải nghiệm rất tuyệt vời để em có thể học hỏi trong cái lĩnh vực lồng tiếng này. Nhưng mà Thanh Thân ơi, mình đã từng trải nghiệm qua cái công việc lồng tiếng này chưa? Dạ em chưa chị. Chưa luôn. Hy vọng là em sẽ gặp may mắn trong cuộc thi ngày hôm nay nha. Và xin mời em về với đội của mình. Trúng một lượt rồi và bây giờ chúng ta hãy gặp gỡ người chơi số 2. Quỳnh Tài. Em xin gửi lời chào đến ba vị ban giám khảo, chào chị Sam và chào hai vị đội trưởng. Em tên là Huỳnh Tài, hiện tại thì em đang là một nhân viên văn phòng, em chưa có được cơ hội thử sức qua công việc lồng tiếng này ạ. Nhưng mà tại sao bạn lại yêu thích bộ môn này và muốn đến sân khấu ngày hôm nay? Tại vì em rất là hâm mộ những cái giọng nói đứng ở đằng sau cái màn hình đó, nên em quyết định là em sẽ tham gia chương trình này để em thử sức bản thân mình xem có thể làm được như vậy hay không. Chúc bạn may mắn nha và xin mời bạn về với đội trưởng của mình. Ô số 3. Xin chào ban giám khảo, xin chào chị Sam, xin chào các bạn khán giả. Em tên là Hồ Quảng Long, em hiện là sinh viên của trường Đại học Public. Cái điều gì đã khiến cho mình cảm thấy yêu thích công việc này và muốn gắn bó với nó không? Hồi xưa phim hoạt hình lồng tiếng em cảm thấy rất là thích. Nhưng mà em lúc đó em chưa có đam mê, em mới thích thôi. Nhưng mà dạo gần đây thì em nhận ra là em có khả năng, nên em quyết định là em theo nghề lồng tiếng. Và hy vọng ngày hôm nay sân chơi của Thanh Âm Quyền Năng sẽ mang đến cho em những trải nghiệm mới cũng như là những cơ hội mới. Và mời bạn về với đội trưởng của mình. Và bây giờ hãy cùng gặp gỡ với người chơi số 4 ạ. Dạ, xin chào chương trình Thanh Âm Quyền Năng, xin chào ban giám khảo, xin chào nữ MC xinh đẹp Sam cùng với hai đội trưởng. Em xin tự giới thiệu, em là Trần Ngọc Sang. Dạ, là người mới làm cái giọng gào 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 hồi nãy. Em thiệt ra em cũng đau họng gần chết. Ngọc Sang ơi, công việc của bạn hiện tại là gì? Công việc của em hiện tại là em đang làm diễn viên lồng tiếng tự do, cũng như là em đi dạy thêm các lớp về fitness ở các trung tâm thể dục thể thao. Đến với chương trình á, mình có chuẩn bị vũ khí gì để có thể chiến đấu chưa? Bởi vì hình như là trong 4 bạn người chơi ngày hôm nay là mình có kinh nghiệm nhiều nhất đó.
Không có dám nói là có kinh nghiệm gì, nhưng mà cũng không có hẳn là mình đem theo vũ khí gì. Thì thanh âm quyền năng là đem theo giọng nói là chính. Đến đây là để chơi chứ không phải là đến đây là để thi thố, cho nên không có phải là đem vũ khí. Vui thôi. Vui là chính. Vâng, rồi cảm ơn Ngọc Sang. Mời Ngọc Sang về với vị trí đội trưởng của mình nha. Như vậy là đội Lưu Hà Trinh chúng ta đã có sự lựa chọn chính xác ở trong lượt này, do đó các bạn sẽ giành được quyền ưu tiên ở trong vòng sau. Chúc mừng các bạn. Sang. Còn bây giờ thì xin mời hai đội của chúng ta hãy đặt tên đội dành cho đội của mình. Trước khi bước vào vòng 1, hai đội chơi đã tiến hành đặt tên đội. Đội Liên Hòa Trinh sẽ thi đấu với tên Đỏ Đậm Đặc, đội Hoài Thương lấy tên Tinh Khôi. Ngay bây giờ, hãy cùng bước vào vòng 1 của Thanh Âm Quyền Năng. Tinh Khôi và Đỏ Đậm Đặc. Hai Tinh Khôi. Chào Đậm Đặc. Cả hai đội sẽ bước vào vòng 1 với luật chơi như sau. Có 3 lượt thi, mỗi lượt gồm một thành viên của hai đội. Trên bàn của mỗi đội sẽ có 2 nút bấm. Nút màu xanh quy định đoạn thoại, nút màu hồng quy định cảm xúc hoặc hoàn cảnh. Thành viên mỗi đội sẽ lần lượt bấm từng nút để chọn ngẫu nhiên một đoạn thoại và một cảm xúc hoặc hoàn cảnh. Nhiệm vụ của người chơi là thể hiện đoạn thoại với cảm xúc hoặc hoàn cảnh mà mình chọn được. Lưu ý ở lượt thứ 3, người chơi chỉ có 30 giây để thực hiện thử thách. Sau 15 giây, chữ trên màn hình sẽ mờ dần và biến mất. Vì vậy, ngoài việc thực hiện đoạn thoại, người chơi còn phải ghi nhớ đoạn thoại này. Đội thắng cuộc là đội giành được 2 trên 3 phiếu bình chọn của giám khảo. Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với vòng 1 của Thanh Âm Quyền Năng. Giải thưởng ở trong vòng này nhẹ nhẹ thôi, 3 triệu đồng. Đội của Lưu Hà Trinh hồi nãy các bạn đã giành được quyền ưu tiên rồi. Các bạn được lựa chọn đối thủ của các bạn ở trong vòng này. Nhường cho Sang luôn á. Dạ. Sam nhắc nhẹ nha. Cái lượt cuối cùng là lượt khó nhất. Khó nhất. Thôi gì để Sang, khó nhất đi. Thôi gì để Sang, khó nhất đi. Cái gì cũng dành cho Sang vậy. Đúng rồi. Tại Sang có tập gym. Tập gym mà liên quan gì tới cái vụ này chứ? Có thể lượt tập gym là khỏe anh. Nâng được cái tim á anh. Cái tinh thần cao với lại gánh tim được, chứ em ra yếu tim xỉu luôn. Đầu tiên của bên đội mình là ai? Dạ Thân ha. Dạ, ok. Cố lên Thân. Em sẽ cố gắng mang vinh quang vào cho đội của mình. Và các bạn lựa chọn đối thủ với lại Thanh Thân trong lượt này sẽ là Thanh Quảng Long ạ. Quảng Long. Thanh Thân và Quảng Long. Ai thi trước ạ? Các bạn lựa chọn luôn. Bạn Quảng Long thi trước đi ạ. Quảng Long. Long ơi, và bây giờ sau khi mà Sam hô khẩu hiệu thì các bạn hãy lần lượt bấm chuông xanh và chuông hồng nha. Xin mời hệ thống. Đầu tiên sẽ là chuông màu xanh. Xin mời bạn. Trời, chạy nhanh dữ vậy. Chạy nhanh như con tim em luôn á. Well. Để xem là ai đây. Maleficent. Cái này mà đưa ra cái ổng nhõng nhẽo cái em biết làm sao luôn. Xin mời bạn bấm chuông. Ôi, phải có trạng thái đúng không? Rất là khó. Độc ác, Độc rẩy vì lạnh. và run rẩy vì lạnh. Cái này rất là hay ha. Lạnh tới cái mức là run rẩy là nó sẽ có một cái màu nó khác hoàn toàn so với cái bản gốc mà mình đã từng xem. Thời gian chuẩn bị dành cho bạn bắt đầu. Bạn đã sẵn sàng chưa ạ? Em nghĩ là em sẵn sàng. Các bạn khán giả ơi, hãy dành một tràng pháo tay để cổ vũ cho Quảng Long được không ạ? Cố lên nha Long nha. Và bây giờ thời gian dành cho bạn bắt đầu. Well. Để xem là ai đây. Một đứa con nít nhỏ xíu. Nó bé quá, như một hạt đậu của bọn người khổng lồ, trắng và không có răng. Ai đây? Công chúa à? Well, con gái đỡ đầu của ta. Ta ghét con nít, chúng nhỏ xíu, yếu ớt, trắng bóc, có chút mong manh và dễ thương. Nhưng chúng không biết làm gì cả, chỉ biết khóc, cần sự yêu thương. Con quạ kia, trông chừng nó
Đừng để nó rớt xuống vách núi. Ta sẽ không thương xót mà cứu nó đâu. Ngươi nằm bên cạnh và ủ ấm cho nó. Nếu nó khóc, ta sẽ biến ngươi mãi mãi là một con quạ bé xíu và không biết bay. Bọc nó kỹ vào, cẩn thận, đừng để nó bị lạnh. Cảm ơn bạn. Và xin mời bạn về vị trí. Em đứng gần thấy là bạn đó rung theo mà muốn rung cái này. Bạn đó diễn tả cái hình thể của mình để có thể phát ra được cái tiếng rung giống như là yêu cầu của chương trình. Còn bây giờ thì đến lượt của Thanh Thân. Xin mời bạn. Em ra chọn cho mọi người. Chưa Thanh Thân ơi. Em lại đi rồi. Em ngon lắm. Xin mời hệ thống. Chuông màu xanh. Xin mời bạn. Giọng già. Bữa nay là đám giỗ của bà đó. Bà nó ơi, có vẻ là đây là một cái thoại của ông cụ thì phải. Và chuông màu hồng xin mời bạn. Cổ Hoài Lan đúng không? Người già đấy. Em ráng thở theo đúng ngữ cảnh nha. Rồi. Họ. Được không? Okay. Xin mời bạn. Cố lên nha. Cố lên Thân. Hít thở, hít thở. Thời gian chuẩn bị dành cho Thanh Thân bắt đầu. Thời gian đã hết. Bạn đã sẵn sàng chưa ạ? Dạ, em đã sẵn sàng. 3, 2, 1, bắt đầu. Bữa này là đám giỗ của bà đó, bà nó ơi. Đám giỗ của bà phải không làm gì cho sang quan trọng. Chỉ hái cái trái cây ngoài vườn làm mâm quả. Để thôi. Mãn cầu, bơm, dở, giờ, đâu đổ, trời. Giờ tôi đốt ba nén nhang. Dạ bà trà sớm bà chọt liền nha bà. Dạ bà trà sớm bà chọt liền nha bà. Để tôi gọi thằng ông ba nó về bà thắp nha bà nén vàng. Alo. Ba nè ba. Ba nè. Ba của ba nè. Trong bãi pata chối đào. Ba của ba nè ba. Ba mà mày hỏi là ai? Ba là người hợp tác với mày để ra mày đó. Mày ráng thắp ra bè thắp cho má nén nhang. Lên thành phố quên ba quên má rồi hay gì. Còn với chả cái gió này mày cũng quên cho được. Cảm ơn Thanh Thân và xin mời bạn về vị trí với đồng đội của mình ạ. Và bây giờ sẽ là phần nhận xét của ban giám khảo. Nó dễ thương quá à. Bởi vì các bạn không phải là những bạn lồng tiếng chuyên nghiệp á, cho nên các bạn nghĩ sao các bạn làm vậy á, cho nên nó đáng yêu vô cùng luôn. Còn mình thấy cái sự đam mê của các bạn á, chẳng hạn như là với Quảng Long nè, bây giờ độc ác mà còn phải lạnh nữa, cho nên là bạn ấy bạn ấy giống như là cảm giác mình đang lạnh thiệt, để mình có thể mình hóa trang được cái giọng nói của mình. Mà cái điều này cũng là cái điều rất là thường xảy ra trong cái phòng lồng tiếng. Nếu nó khóc, ta sẽ biến ngươi mãi mãi là một con quạ bé xíu và không biết bay. Bọc nó kỹ vào, cẩn thận, đừng để nó bị lạnh. Thì hồi nãy Long làm điều đó là anh rất là thích luôn á. Thật ra là Long run thiệt. Thật ra là Long run thiệt. Bạn ấy phải dựa vào cái giá đó mà để kềm cái tay của mình lại, run vậy nè, và không nói được nên lời luôn. Mà bạn ấy diễn vai ác mà lúc nào cũng cười hết. Cái sự độc ác trong cái giọng nói á, nó phải có cái sự nhấn nhá, mạnh chì chiết, đay nghiến, dữ dội, gằn giọng này kia lên thì nó sẽ ra cái sự độc ác. Thì mình có độc một tí đó nhưng mà chưa đủ ác. Còn với dễ thương, dễ thương
Mớm là bản thân cái người mà mớm phát âm nó đã hơi khác một chút so với người bình thường. Mà đã vậy bây giờ còn cái dụng hết răng nữa. Thì có lúc mẹ lại cảm giác như ông này ông đang niềng răng. Và như ông này ông đang niềng răng. Rồi có những lúc thì đề bài quy định là rụng hết răng rồi. Ở cái gì miệng. Trời. Nó cứ trở qua trở lại vậy, nhưng mà cuối cùng là cũng hoàn thành được cái vai trò của mình. Mà có cái câu mà khi mà hỏi ba là ai á, mà cuối cùng em tức quá, em nói câu này rõ nhất là ba là cái người hợp tác với má mày đẻ ra mày. Ba là người hợp tác với mày đẻ ra mày đó. Cuối cùng không ngọng, không lục lưỡi luôn. Rất là rõ câu đó. Bây giờ mình mở lại đi, anh thử làm thử đoạn cho em nghe xem sao nha. Xin mời đoạn thoại của Thanh Thân. Bữa nay là đám giỗ của bà rồi bà nói ơi. Đám giỗ bà tôi không có làm gì cho nó sang trọng, chỉ hái trái cây ngoài vườn làm cái mâm quả để coi mắng cầu, bơm, dừa, đu đủ, xoài. Giờ tôi đốt ba nén nhang rồi bà thả xuống bà thực liền nha bà. Để tôi gọi cho thằng ba nó về, nó thắp cho bà nén nhang. Qua lô, ba nè ba. Ba nè, ba của ba nè, không phải ba chuối đậu, ba của ba nè ba. Ba mà mày hỏi là ai mày? Ba là cái người hợp tác với má mày đẻ ra mày đó thằng có nợ. Mày gán mày sắp xếp về, mày thắp cho má mày nó ngang đi. Mày ở trên xì phố, mày quên ba quên má mày rồi hay sao vậy? Hả? Con chứ chả cái, dỗ má mày mà mày cũng quên cho được hả? Thằng quỷ ôn dịch, ghê lẽ mày. Như anh Nghĩa và anh Phi là chuyện bình thường, tại anh chuyên nghiệp rồi. Nếu em chuyên nghiệp em đứng đây thì có khán giả có gì để coi, đâu có gì coi đâu. Đó, như thế thì có sự cạnh tranh. Đó thì anh chúc mừng hai em cố gắng hơn nữa. Cảm ơn những góp ý và chia sẻ của ban giám khảo. Còn bây giờ sẽ là phần chấm điểm của ban giám khảo ạ. Xin mời các anh. Lượt thắng đầu tiên và bây giờ sẽ là lượt thứ hai. Đội Liên Hà Trinh, thành viên nào thi đấu lượt tiếp theo? Dạ mình sẽ đấu với đội trưởng Hoài Thương. Trinh và Hoài Thương. Xin mời hệ thống ạ. Chuông màu xanh xin mời bạn. Thôi, có yêu em không? Sếp ơi, anh có yêu em không? Rồi, thấy cái thoại là thấy ngon rồi đó. Vậy là tuổi của mình. Vậy là cũng là lẳng lơ. Đoán chị tới chỗ lẳng lơ. Có khi nào mình dạy trẻ mà mình nhai trầu không ta? Xin mời. Em đoán chị ho khan. Đừng có nhai trầu, đừng có ho. Không biết ho khan. Nhõng nhẽo cũng được. Làm bộ đáng thương. Thời gian chuẩn bị dành cho bạn bắt đầu. Thời gian đã hết. Bạn đã sẵn sàng chưa? Dạ. 3, 2, 1, bắt đầu. Alo. Sếp hả? Anh à, anh có yêu em không? Nhưng mà anh yêu em á, sao mà anh chưa ly hôn với vợ của anh nữa? Anh biết mà. Em muốn thành vợ của anh. Anh biết không? Thành vợ của anh á, mỗi ngày em hứa em sẽ chăm sóc cho anh. Em không muốn làm một cô trợ lý bị người ta la mắng sai khiến mãi vậy đâu. Anh ơi, anh vì em á, anh nhanh ly dị với bà vợ già xấu xí ở nhà, rồi anh cưới em nữa được không? Được không anh? À, mà thôi không nói đâu,
Cái gì? Cái này anh hỏi em mới nói á. Mấy buổi trước cái bà chủ trọ nói với em là bà gần lấy cái nhà này lại rồi. Em thề là em không bao giờ muốn có căn khác rộng hơn, cao cấp hơn đâu. Em chỉ nói với anh vậy thôi. Mà anh ơi, anh sắp cho em lên chức rồi á. Em không có thể ở những cái nơi thấp hèn dơ bẩn như vậy được. Chỗ ở của em á anh, chắc là cũng phải giống như cái địa vị của em đó. Như vậy hả, em mới không có bị mọi người chê cười. Anh ráng tranh thủ tìm nhà á. Giờ anh kêu người chuyển đồ qua giúp em luôn nha. Em phải đi làm việc tiếp đây. Em yêu anh, chào sếp của em. Cảm ơn Liêu Hà Trinh. Dạ. Và lượt tiếp theo sẽ là Hoài Thương. Xin mời bạn. Ô màu xanh ạ. Công tử à, nhìn công tử khôi ngô tuấn tú như vậy, có vẻ là bộ phim cổ trang. Và ô màu hồng xin mời bạn. Thời gian chuẩn bị dành cho bạn bắt đầu. Thời gian đã hết, bạn đã sẵn sàng chưa ạ? 3, 2, 1, bắt đầu. Công tử à. Nhìn công tử khôi ngô tuấn tú như vậy lại vô cùng nho nhã. Chẳng hay công tử là nho sinh ở học phủ nào vậy? Vậy sao? Chà, nhìn đôi mắt này, nhìn qua là thiếp đã động lòng rồi. Một đôi mắt sáng như là ngọc, lấp lánh như là ánh trăng soi chiếu mặt hồ. Ây da, công tử ơi, công tử đừng đi mà. Ghé qua bên này một chút đi. Quán của thiếp có bình rượu quý, vào uống một chén rồi hẳn đi, có được không ạ? 100 năm trọn vẹn kiếp người, duyên đâu chẳng đặng, chàng liền cắt ngang. Chỉ bằng một phút hồng nhan, cho ta được kính duyên tình một ly. Xin công tử đừng từ chối thiếp. Xin mời nhận xét của ban giám khảo ạ. Chỗ bạn Minh Hà Trinh á, dạ. Thì cái đoạn thoại rất là hay, dễ thương, giọng em truyền cảm. Mà anh lại thích anh thích em có màu tí xíu. Dạ. Chẳng hạn như đến cái câu mà anh ơi, bà chủ nhà của em đó, sáng nay bà lấy lại nhà rồi. Khóc rồi, nhưng mà sau đó làm bộ đáng thương mà em không sao đó anh đừng lo cho em. Là cái người bên kia cuốn quýt đi mua cái nhà mới cho liền đó. Cái bà chủ trọ nói với em là bà gần lấy cái nhà này lại rồi. Em thề là em không bao giờ muốn có căn khác rộng hơn, cao cấp hơn đâu. Em chỉ nói với anh vậy thôi. Cái câu chốt, cái câu tin để mình đẩy một cái vào cho nó ra được đúng cái đề bài, đúng tâm lý nhân vật lúc đó thì nó sẽ hay hơn rất là nhiều. Mà riêng cái bạn Hoài Thương thì anh nhắm mắt lại thì anh tưởng tượng cô đang diễn á, mình sẽ cảm thấy trời ơi cái cô gái này quá quyến rũ, không có một người đàn ông nào có thể từ chối được cô ta. Ghé qua bên này một chút đi. Quán của thiếp có bình rượu quý, vào uống một chén rồi hẳn đi, có được không ạ? Cả hai rất là xuất sắc, nghe là cảm thấy như là muốn bị rụng tim luôn. Rụng tim. Dạ, cảm ơn những chia sẻ của ban giám khảo. Phải nói là trong phần thi này thì thật sự rất là khó để lựa chọn, đúng không ạ? Chúng ta sẽ giữ lại điểm số ở lượt số 2 này. Một lát nữa mình sẽ công bố sau ạ. Còn bây giờ sẽ là lượt thi cuối cùng. Đội của chúng ta muốn thi trước hay thi sau ạ? Thi trước.
Xin mời bạn. Ô màu xanh. Xin mời. Ai cũng có lúc phải nhắm mắt. Nhắm mắt. Chưa rõ lắm. Bây giờ chúng ta hãy cùng nhấn ô màu hồng. Xin mời bạn. Là hấp hối mà hắt xì. Hối mà hắt xì. Ủa? Có ai hấp hối mà đã hắt xì không? Hấp hối hắt xì cái mình đi luôn không? Hắt xì cái mình đi luôn không? Hấp hối mà rung. Khó. Đây là một bài toán khó. Xin mời bạn. Hơi khó nhỉ. Cố lên Sang. Và hồi nãy thì Sam có thông báo với các bạn là trong lượt thứ 3 này nó sẽ khó hơn. Các bạn sẽ có 30 giây để hoàn thành thử thách. Nhưng ở 15 giây cuối cùng thì tất cả những dòng chữ sẽ bị mờ đi. Do đó trong lúc thời gian chuẩn bị này các bạn phải ghi nhớ đoạn thoại đó. Thời gian chuẩn bị đã hết. 3, 2, 1, bắt đầu. Không ai có thể sống mãi trên đời. Ai cũng phải có lúc nhắm mắt xuôi tay. Ta vui vì trước khi lìa khỏi cõi đời vẫn còn được gặp đông đủ các con các cháu. Nhìn các con trưởng thành, chị ngã em nâng đùm bọc nhau. Ta ở nơi chính suối cũng thấy an lòng. Xí ây da. Thời gian qua ta mua đất từ Sam được 7 miếng đất. Bây giờ ta nhắm mắt xuôi tay thì cũng chỉ như là cây me rụng lá con bò rụng lông. Cây me rụng lá con bò rụng lông. Bây giờ ta chia cho các con. Các con phải nhớ, một tấc đất là một tấc vàng, mà tương tàn là mất. Duyên có duyên. Cảm ơn Ngọc Sang. Xin mời bạn về vị trí. Và bây giờ sẽ là bạn Huỳnh Tài. Loa. Theo thông lệ hàng năm, nút chuông màu hồng. Xin mời bạn. Cọc cằn. Thông báo một điều gì đó nhưng phải cọc cằn. Thời gian chuẩn bị dành cho bạn bắt đầu. Thời gian đã hết. 3, 2, 1, bắt đầu. Loa. Theo thông lệ hàng năm, hội làng tổ chức cuộc thi Người đẹp cổng làng, tổ chức tại bãi đất trống ở đầu làng. Người đẹp nào đăng quang hoa khôi cổng làng sẽ nhận được giải thưởng vô cùng giá trị. Đó chính là một cái cổng làng một cái cổng làng là bằng đêm đất luôn á. Do mấy nghệ nhân có tiếng ở trong làng nung. Bà con cô bác ở trong làng này nè, ai con gái đẹp vậy đem ra thì chơi cho vui, lấy vợ về đỡ mặt nước ngoài dòng họ. Được rồi. Cảm ơn bạn. Xin mời bạn về vị trí. Và bây giờ sẽ là phần nhận xét của ban giám khảo chúng ta. Xin mời ạ.
Anh Hùng thấy sao anh? Anh ngồi cười hoài vậy? Anh Hùng là thấy vui lắm nè. Duyên quá duyên. Hai bạn đều hai cái màu quá duyên. Hậu Sang á thì bạn rất là duyên khi mình góp ý ha, là thêm mắm muối bạn làm liền. Đó, mà đặc biệt là sao bạn sáng tạo thêm nữa. Có những tình huống mà bị mất chữ nghĩa hết rồi thì thường người ta sẽ bấn loạn. Sang rất là trầm tĩnh và chế một câu thoại nó cũng phù hợp với lại cái nội dung đó. Cây me rụng lá, con bò rụng lông. Bây giờ ta chia cho các con. Lúc mà nhận cái đề bài mà của Sang á thì anh chờ xem coi em sẽ xử lý cái tiếng hắt xì nằm ở đâu. Nếu như chúng ta khéo léo thì chúng ta nên sử dụng một lần hắt xì và lựa cái chỗ nào đắt nhất. Đó là cái câu cuối cùng. Tất đất tất và rồi đi luôn đó. Tức là khi hắt xì tức là hơi thở cuối cùng văng ra rồi đi luôn. Bởi vì anh thấy cái chữ vàng á, người ta không có ghi hết cái chữ vàng, nó thiếu chữ G. Có nghĩa là sao? Đến đó là đứt nghẹn rồi mất. Hiểu không? Dạ. Còn về phần bạn Huỳnh Tài, chỉ là không có phải là cọc cằn mà nó là một cái sự quát tháo, là một cái sự thô lỗ chứ chưa có cọc cằn. Anh chỉ thấy có vài câu cuối cùng là thấy sự cọc cằn á. Được thì đến thi kiếm giải đi về. Bà con cô bác ở trong làng này nè, ai con gái đẹp vậy á, đẹp ra thì chơi cho vui, lấy vợ về đỡ mặt đỡ mày giùm họ. Đó là tốt. Đó, cái chỗ là tốt anh ha. Yeah, nhưng mà về cái phần quá trang giọng và về phần diễn xuất thì Tài rất là tốt. Bạn đã thể hiện một cái giọng mà nó vượt xa cả cái hình thể của Tài luôn. Chúc mừng Tài. Cảm ơn. Cảm ơn những chia sẻ từ ban giám khảo. Và bây giờ sẽ là lượt chấm điểm giữa Liêu Hà Trinh và Hoài Thương ạ. Khó quá. Chưa vậy? Hai bên đắp chưa? Em chưa cô mắt ra không biết gì hết nha. Chiến thắng ở vòng 1 đã nghiêng về đội Tinh Khôi. Chúng ta hãy cùng đến với vòng 2 của Thanh Âm Quyền Năng. Luật chơi vòng 2 như sau. Cả hai đội sẽ cùng sáng tạo nội dung cho một đoạn clip không có âm thanh do chương trình cung cấp. Có 3 từ khóa. Trong nội dung mà hai đội sáng tạo phải có chứa 3 từ khóa đó. Lần lượt từng đội sẽ cùng nhau lồng tiếng cho đoạn clip. Sáng tạo chính là yếu tố tiên quyết để ban giám khảo chấm điểm. Đội thắng cuộc là đội giành được 2 trên 3 phiếu bình chọn của ban giám khảo. Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với vòng 2 của Thanh Âm Quyền Năng. Và giải thưởng ở trong vòng này sẽ là 6 triệu đồng. Và bây giờ sẽ là 3 từ khóa của chương trình. Xin mời. Luyện thanh, duyên dáng, xây 7 tòa tháp. Các bạn hãy ghi lại 3 từ khóa này nhé. 5 phút chuẩn bị dành cho hai đội. Bắt đầu. Như 4 phút cuộc đầu tiên á là lóc cảnh là phải đúng rồi, kiểu là hối hận lắm vậy đó. Khúc thứ hai em nhớ là hát, không biết hát bài gì hát á, nhưng mà nói chung là hát dở lắm. Thấy ông kia nằm phải chế lại cái lời nằm nổi cục. Ê, nhưng mà em thấy cái cô kia cổ nói ít lắm, tình nên cho có gì nó độc đáo cho cổ đi. Ví dụ như chị vẽ ok, giọng đặc biệt. Thời gian đã hết. Ở vòng 1 thì đội Tinh Khôi của chúng ta đã giành phần thắng. Do đó ở trong vòng 2 này các bạn sẽ thi trước nha. Xin mời các bạn. Các bạn đã sẵn sàng chưa ạ? Sẵn sàng. 3, 2, 1. Bắt đầu.
Anh là ai? Em à. Tôi có quen biết anh đâu. Sao anh kêu tôi thân mật quá vậy? Anh là người rất yêu em. Trái tim anh như là nước cất, chỉ khi gặp em nó mới sôi ở 100 độ. Nói gì mà lùng bùng thế? Em chính là nàng thơ. Còn anh muốn là người họa sĩ mộng mơ. Anh vô tình chơi dại, nhìn vào mắt em rồi không tìm thấy lối ra. Bao năm học giỏi địa lý mà bây giờ anh mới tìm được vị trí của em. Nè chị ơi, ông này có bị gì ấy mọi người? Tụi em chơi với anh này lâu rồi nên tụi em biết hai anh chị đó giờ yêu nhau dữ lắm. Bộ chị không nhớ gì hết hả? Thôi đi, tình yêu chân thành không có cần kể lại. Đừng có xạo. Hồi nãy tôi nghe người ta nói chính anh là người tông cổ, giờ còn bị đặt ngồi đây khóc lóc. Ai mà tin. Hiểu lầm rồi. Tình yêu của tôi dành cho cô ấy tựa như sao sáng trên trời. Anh mượn dù tỏ tình đấy thì sao nào? Anh yêu em đấy thì sao? Trời ơi, nào? người đâu mà duyên dáng, ngày nào cũng luyện thanh vậy sao tôi chịu nổi. Có ai cứu mạng đi, cứu mạng người hơn xây 7 tòa tháp đó. Làm ơn đi, làm ơn đi, làm ơn đi, làm ơn đi. Anh mượn dù tỏ tình em đấy thì sao nào? Anh yêu em đấy thì sao nào? Em yêu anh, yêu anh đấy. Thả thính nữa đi anh. Em à, tình cảm anh dành cho em nồng như chén mắm tôm của phần bún đậu thập cẩm. Không chén nước mắm hay nước tương nào có thể so sánh được. Em chỉ cần là của anh thôi thì phần bún đó như gấp đôi nem chiên, thịt luộc, dồi sụng vậy đó. Hãy để anh nắm tay em dắt tắt, thêm đường rồi khuấy chén mắm lên cho tình ta hòa quyện. Anh ơi, thính của anh thối thật, nhưng em mê lắm. Vì em rất ghiền ăn bún đậu mắm tôm. Dắt em đi ăn đi anh. Chén mắm tôm của đời em. Trên trái tắc của lòng anh yêu em. Mình đi pha mắm tôm thôi. Thêm chút tóp mỡ nha anh. Ê, ông này ông chạy nước miếng luôn kìa. Trời ơi, ông bệnh mà ông thèm ông chạy nước miếng luôn kìa. Ai chạy nước miếng? Con tôi đi. Ai chạy nước miếng? Đó, nè, ông chạy nước miếng nè. Trời ơi. Đó, thấy chưa? Ủa ông anh cũng thèm bún đậu giống tôi hả? Giờ bán bún đậu thì tôi mua được cô này nè. Đậu Chúc mừng các bạn đã hoàn thành phần thi. Và bây giờ sẽ là phần nhận xét của ban giám khảo ạ. Anh chưa biết cái bản gốc câu chuyện như thế nào, nhưng mà biết chắc nó là cái câu chuyện về tình yêu nha. Nhưng mà tự nhiên qua cái phần lồng tiếng sáng tạo của các bạn, thấy cái món bún đậu mắm tôm lên ngôi quá. Em à, tình cảm anh dành cho em nồng như chén mắm tôm của phần bún đậu thập cẩm. Không chén nước mắm hay nước tương nào có thể so sánh được. Mà bạn thông minh quá, đưa cái bún đậu mắm tôm vào. Ai thì nói vô thì người ta nghe cái mùi đó đã mắc cười rồi. Cái mùi đó mắc cười. Còn nhớ pha cho nó sao đó đặc biệt ăn ngon nữa. Câu cuối cùng anh thích nhất là cùng la hét lên. Thì anh nghĩ kịch bản là cái ông kia ông gây cái tai nạn cho Thu Trang hay gì đấy, mới nhận ra, thí dụ thế, tưởng tượng thôi mà. Rồi bạn lại đưa vào cái kết là ông nội này cũng thèm bún đậu mắm tôm. Thì tất cả đều la lên. Ủa ông anh cũng thèm bún đậu giống tôi hả? Nhờ bán bún đậu mà tôi cua được cô này nè. Bún đậu Rồi em dựng lên cái này sáng tạo rất là người ta coi khách quan, một cái khán giả xem hợp lý thấy vui, mà cái sự thông minh của nhóm của em. Chỉ có về phần khớp miệng á, cũng có lúc khớp và cũng có lúc trầy trật. Nhưng mà tôi chung lại thì nhìn thấy nó dễ thương, có sáng tạo và cũng duyên dáng. Mà các bạn cũng làm cái vụ rung cổ cho cái giọng bên ngoài nó rung, nó cũng hợp luôn. Anh mượn dù tỏ tình em đấy thì sao nào? Cái phần xử lý của các bạn á, cái phần sáng tạo này anh thấy nó vui, nó dễ thương. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Cảm ơn những nhận xét của ban giám khảo và cảm ơn các bạn. Xin mời các bạn về vị trí ạ.
Và bây giờ sẽ là lượt thi của đội đỏ Đậm Đặc. Dạ. Sẵn sàng chưa ạ? Dạ. Rất đồng lòng. 3, 2, 1, bắt đầu. Gì anh? Anh nghe. Anh cắt tóc chỗ nào vậy? Nhớ bỏ chỗ đó đi nha. Em không thương anh nữa nên em buông lời cay đắng phải không em? Anh tưởng là em không còn gặp em nữa. Nói xàm cái gì vậy trời? Anh thật sự ngu ngốc. Bảo vệ người ấy cũng không xong, nỡ làm người yêu khóc. Thế thì còn xứng đáng yêu không? Anh biết rằng anh sai nhưng không bao giờ tha thứ. Người làm tổn thương tới trái tim em như anh đã từng như thế. Ba ơi ba. Ba bị cái gì vậy? Ba bị Eric nhập đó mẹ. Ba ơi, đâu phải live show của ba và những người bạn đâu. Ba cho người khác nghỉ ngơi nữa chứ ba. Thằng quỷ. Nhà tao ba đời thích luyện thanh được chứ mày. Không rắn. Ở nhà em cùng ba đời không mấy năm sống thực dân vậy thôi, biết làm rắn chứ hai đứa trong tự nhiên nhỉ. Bà nói gì vậy mày? Nói gì mà toàn răng với bộ bà làm gia sĩ à? Hôm ấy giờ anh cho em nghe thành quả luyện thanh của anh nha. Anh chọn đi chọn lại quần áo chính là cho mình em đây. Trời ơi, cái giọng hát này mà nó anh còn hơn cái chai em luôn á, đã cứu tôi rồi. Không thể nào chịu nổi luôn. Cho mình em đây. Tình yêu chính là một cái bẫy ai cũng cam tâm lọt vào. Đã yêu rồi thì nước bọt cũng trở nên ngọt ngà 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 ngà. Ngọt ngà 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 ngà. Em à, hôm nay anh nghiêm túc có đôi lời muốn tỏ cùng em. Chồng ơi. Em ơi, anh mong sao tình yêu của mình như mái tóc anh vừa cắt, vì nó lâu dài. Đối với anh, em giống như Google, vì em có tất cả những gì anh tìm kiếm. La bàn chỉ hướng Bắc, có lúc chỉ hướng Nam, lòng anh chỉ một hướng, đó là về hướng em thôi. Tình anh bay cao bay hoài không đáp, chỉ muốn xây 7 tòa tháp để thờ em. Chồng em duyên dáng quá. Em học văn thì dốt, tính toán cũng không có nhanh, mà một môn em học rất tốt, đó là môn yêu anh. Trứng tráng cần mở, còn bắp cần bơ, yêu không cần cớ, cần cậu cơ. Ê, nhìn kìa. Trời, nghe ngôn tình nhất anh là mà ông giật giật luôn. Ba ơi, ba. Lại xem ba ơi. Quay xe. Trời ơi, dẹp xe bắp. ông tỉnh ra đi ba. Ba nhìn nè. Anh Ủa ông anh? Ông anh thấy trong người sao? Hả ông anh? Khỏe không? Giật kìa. Ủa? Bác sĩ. Rất dễ thương. Xin mời phần nhận xét từ ban giám khảo của chúng ta. Anh Đạt Phi ạ. Cách các bạn quăng miếng cũng rất là duyên dáng, kể cả Liêu Hà Trinh vào cái vai của Thu Trang cũng hợp giọng. Anh cắt tóc chỗ nào vậy? Nhớ bỏ chỗ đó đi nha. Rồi xong rồi qua cái bà mà quần chúng ở đằng xa xa thì lại chơi cái giọng Huế. Ở nhà em cùng ba đời không mấy năm sống thực vật vậy thôi, biết làm rắn chứ hai đứa trong tự nhiên nhỉ. Nghe cũng rất là dễ thương. Rồi những cái đoạn thoại với nhau á thì cũng khá là duyên dáng. Chúc mừng các bạn. Một cái điểm mà nổi bật của nhóm các bạn là gì? Đó là các bạn làm có vẻ khớp miệng. Thành ra khi mà nhân vật vừa đóng lại không nói nữa thì đây cái lời thoại nó cũng vừa chấm dứt. Rồi cái trend, những cái mới, cái thời đại mà các bạn đưa vào nữa. Trứng tráng cần mở, còn bắp cần bơ, yêu không cần cớ, cần cậu cơ. Còn cái hay anh thấy nè, chỗ bên em nè là ốp thoại trên mặt người khác. Dạ. Là khi cái ông kia ông nghe nhạc ông khó chịu là tụi em để cái lời thoại lên cái mặt ông đó để người ta hiểu thêm. Em đây. Trời ơi, cái giọng hát gì mà nó anh Trời còn hơn cái chai em luôn á, đã cứu tôi rồi. Không thể nào chịu nổi luôn. Nhưng mà 1-2 lần đó là em có sự sáng tạo đó, rất hay. Dạ, cảm ơn những nhận xét của ban giám khảo ạ.
Xin mời các bạn về vị trí của mình. Và bây giờ sẽ là phần chấm điểm của ban giám khảo ạ. Xin mời các anh. 3, 2, 1. Giờ anh sai nhưng không bao giờ tha thứ. Người làm tổn thương tới trái tim em như anh đã từng như thế. Ba ơi ba. Ba bị cái gì vậy? Ba bị Eric nhập đó mẹ. Ê, ông này ông chảy nước miếng luôn kìa. Trời ơi, ông bệnh tổng thầy ông chảy nước miếng luôn kìa. Gì? Ai chảy nước miếng qua coi đi. Ai chảy nước miếng? Đó, nè, em thấy ông chảy nước miếng nè. Trời ơi. Đó, thấy chưa? Bắt đầu. Bạn đã mang về cho mình giá trị tiền thưởng là 6 triệu đồng. Và bây giờ thì chúng ta hãy cùng đến với vòng 3 của Thanh Âm Quyền Năng. Luật chơi vòng 3 như sau. Chương trình sẽ đưa ra 3 áp phích phim để hai đội lựa chọn. Chọn phim nào, cả 3 thành viên của đội sẽ cùng nhau lồng tiếng cho trích đoạn của bộ phim đó. Kết quả vòng 3 được tính bằng 50% bình chọn từ ban giám khảo và 50% còn lại từ khán giả. Chào mừng quý vị khán giả đang đến với vòng 3 của Thanh Âm Quyền Năng. Xin mời 3 poster phim ạ. Thanh Xuân, Vật Vã, Zootopia và phim cuối cùng là Up. Hồi nãy là đội đỏ đậm đặc của chúng ta đã giành chiến thắng ở vòng 2. Vậy trong vòng này các bạn sẽ thi trước nha. Các bạn lựa chọn bộ phim nào ạ? Nhường cho Sang, Sang có kinh nghiệm hơn Trinh. Như nãy chị nói là một cái phim mà nó dễ dàng cho tụi mình, đó là cái phim Thanh Xuân đúng không? Thì em thấy mình đi chơi mà. Mình đi chơi thì mình chọn thử thách đi. Mình chọn 3 người mà mình lòng cho 9-10 nhân vật trên kia, mình chọn Zootopia đi. Vậy thì chị với lại Thân mỗi người lòng một nhân vật. Còn Ủa? em là 9 nhân vật còn lại được không? Được luôn. Vậy là nếu mà chịu thì chơi. Chịu luôn. Ok, giỡn thôi, mọi người hỗ trợ. Zootopia. Zootopia. Thời gian chuẩn bị dành cho các bạn bắt đầu. Em làm Nhưng mà em nếu mà em dẫn chuyện em cái tông của em như dưới lòng đất luôn á, giống như thành tông của thầy Đạt Phi vậy đó. Nè, Judy với lại cô với lại cái biên tập cô viên. gái biên tập viên, tất cả những cô gái là Còn lo em hết. Đinh Dương một. Em là nó có sự cao. Thị trường. Em chắc chắn là phải là tiếp rồi, thì Sang phải lo hết tất cả những cái vai nhưng mà nếu mà có một số chỗ nó trùng nhau á, Sang không lo hết được đâu. Nên là em hỗ trợ Sang, ví dụ như là cái đoạn này nó nói rất là nhiều nữa nè. Có một cái đoạn mà chị chậm Chỉ câu ra cái chỗ này là Sang không thể bắt kịp vô cái vai này. Nhưng mà nhớ em ở giữa coi cái phim. Em là câu giữa này. Đáng là em không sao. Em sẽ làm được không? Nhưng mà câu 6 thì Thời gian đã hết. Hết sao? Hú thì hai người cùng hú thôi. Các bạn đã sẵn sàng chưa ạ? Sẵn sàng. Sẵn sàng. Sẵn sàng. Cố lên. Zootopia là một thành phố tươi sáng, nơi mọi loài động vật từ kẻ săn mồi cho đến con mồi chung sống với nhau trong thanh bình và hòa hợp. Chào, tôi là Judy, hàng xóm mới. Vậy hả? Tụi tôi sẽ ồn ào á. Nếu sợ thì quay xe đi nha. Cảnh sát họ đầu tiên của sở cảnh sát Zootopia, Judy Hobbs. Sẵn sàng cứu thế giới chưa nào? Tin xấu là thành phố của chúng ta đang đầy sợ hãi. Có thể cho tôi biết thêm gì những động vật bị dài không? Chúng tôi có an toàn không? Tỷ lệ ưu tiên cao nhất Hobbs lo mấy vụ đậu xe. Em không phải là bệnh bông nảy chuối sếp. Không làm được thì từ chức. Đồng ý. Xin chào, tôi cần hỏi anh về một vụ án. Lẽ là mình cần sát trực thụ đi phá án chứ. Anh bị bắt. Tội gì? Tổn thương cảm xúc cô à? Anh là nhân chứng chính. Không, anh ta mới đúng. Nè, Được, tôi biết một người. Cô cần làm gì tôi anh làm ngay. họ toàn là lười hả?
vội đó. Giờ tôi đang Làm. nghĩ. Chỉ còn lại 36 giờ, chúng ta phải hợp tác để phá án. Vấn đề không phải là cô khao khát đến mức nào, mà vấn đề là khả năng của cô tới đâu. Tôi là cảnh sát thực thụ. Đừng rơi lệ họ sẽ hại em. Nhóm họ của cô đa cảm quá. Không, không, đừng bỏ tay ra. Tôi sẽ bỏ tay ra. Cái gì? Có thể chúng ta là tiến hóa, nhưng tận sâu bên trong chúng ta vẫn là đồng. Thôi đi, cả đem hú lên giờ. Anh đắc quả thân. Thì răng rửa he tuột, bạn qué tù Không mà dám dẫu. luôn nào. Đời cơ bản là hơi loạn. Tất cả chúng ta đều mắc sai lầm. Cho dù bạn là loài động vật gì, sự thay đổi bắt đầu từ bạn. Nào ta đi thôi. Sẽ ai vậy? Chồng tụi bạn đáng sợ nhất, chồng mự. Chồng mự đó hả? Đừng nói nữa. Đóng mặt. Con đã nói rồi, không cầm đất bằng ăn hết cho đám cưới của. Không làm vậy thì nghĩ làm bố luôn cho rồi. Xin mời nhận xét từ ban giám khảo của chúng ta. Cách đây mấy năm về trước, ở công ty có thực hiện cái phim này. Hôm nay xem lại cái phần trailer này thì chỉ có 3 con người mà làm một đống nhân vật ở trong cái bộ phim này, thì mình cũng xin ngã mũ khâm phục các bạn. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Vậy thôi ha. Xong. Tại vì ảnh lòng cái phim này cho anh biết là rất là nhiều nhân vật và rất là khó, mà ở đây thấy có 3 con người cho nên vô cùng khâm phục các bạn, đúng Bởi không ạ? vì chúng ta không phải đang lồng tiếng cho vai con người mà lồng cho vai con vật, mà thể lại phim hoạt hình nữa thì là phải biến hóa giọng liên tục, phải màu sắc vô, nếu không thì con nít nó coi nó sẽ chán ngay. Ban đầu thì mấy bạn nói là chắc chừng 9 vai thôi, đúng không? Đó, nhưng mà thật ra cuối cùng coi không phải là 9 vai mà nhiều hơn, rất là nhiều. Một đống. Dạ, một đống vai. Mà các bạn phân chia vai để một người không phải nói liên tiếp nhiều vai á, thì các bạn phân chia vai rất là hợp lý. Chúng tôi có an toàn không? Đây là ưu tiên cao nhất Holmes. Lo mấy vụ đậu xe. Và mỗi một người đảm nhận nhiều vai, nhưng mà các bạn đã có những cái sự biến hóa trong cái giọng nói của mình, cái màu sắc của mình, để nó không có trùng lắp giữa vai này và vai khác. Tiết tấu liên tục búp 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 búp, mà các bạn bắt được cái nhịp đó thôi cũng đã là hay rồi. Vậy mà ở đây các bạn không chỉ bắt được cái nhịp của nó mà các bạn còn làm rất là sinh động nguyên một đoạn phim vừa rồi luôn. Quá ngưỡng mộ các bạn. Phải nói là ở trong cái đoạn vừa rồi mà rớt một nhịp một cái là tất cả là còn lại là đi luôn. Tại vì biết không, cái đoạn này nó không phải là một đoạn phim mà là nó là trailer. Nhưng mà các bạn làm không sót một cái giọng của nhân vật nào hết. Dạ vâng rất ạ. tốt. Xin mời anh Lý Hùng. Trước khi 3 bạn lồng tiếng tôi có nói nhỏ với Đại Nghĩa, cái này khó à. Tôi thấy là tiết tấu nó nhanh quá, thứ hai là nhiều giọng nữa và nhiều nhân vật đó. Thì trước khi mà nhận xét các bạn đó là chúc mừng bạn là 3 bạn dám thử thách. Hồi nãy có bàn tán nhỏ đúng không? Dạ, đúng rồi. Là chọn cái khó để chơi. Hôm nay chúng ta lên đây thì có thể không được cũng là thử thách, thì các bạn đều có cao trào hết, hay. Tôi thích lắm, tôi rất là thích. Cảm ơn. Đã vậy trong số đó có một con thú đến từ miền Trung của Việt Nam nữa. Anh đắc quả thân. Thì răng rửa he tuột, bạn qué tù chứ mà dẫu. Cái con đó nó ở chùa Thiên Mụ phải không em? Cái con đó nó ở chùa Thiên Mụ phải không em? Bên dòng sông Hương xuất cảnh qua bển hay. Dạ vâng ạ. Cảm ơn các bạn đã hoàn thành phần thi của mình vô cùng xuất sắc ạ. Xin mời các bạn về vị trí của mình. Và bây giờ sẽ là phần lựa chọn trích đoạn dành cho đội Tinh Khôi. Bên đội của Thương sẽ chọn phim Up, vì đó là một bộ phim rất là hay. Thương rất là thích bộ phim đó, và hai bạn đây cũng rất là thích phim đó. Xin mời các bạn. Thời gian chuẩn bị dành cho đội Tinh Khôi bắt đầu.
Rồi chúng ta sẵn sàng chưa ạ? Rồi, sẵn sàng. Xin mời các bạn. Xin chào buổi sáng. Ông có cần được giúp gì không ạ? Không. Cháu có thể giúp ông đi qua đường. Không cần. Cháu có thể dìu ông đi qua sân. Mệt nghe. Cháu có thể giúp ông... Nói nhiều quá. Ôi da. Suốt cuộc đời mình, ông lão cao Fredrickson luôn ấp ủ một cuộc hành trình, và cho đến ngày hôm nay, nó mới được thực hiện. Ở lại mạnh dỗi nghe mấy cưng. Ông ơi, cho cháu vào đây. Nằm mơ đi. Thôi vô nè đi. Russell, mày thích điện kìa. Thác thiên đường. Một con chó thiệt. Chào đàn ấy, tên tôi là Đất. Chính ông chủ đã làm chiếc vòng cổ này để tôi biết nói. Sóc kìa. Chào đàn ấy. Ôi trời, hú hồn gì à. Nó rất thích cháu. Đi đi, nè, đi chỗ khác chơi. Đi, lẹ lên. Wow, đây là nơi đâu Thức dậy vậy? chúng mày. Cháu tới đây. Lũ ăn hại, không bắt được chúng hả? Russell, đây là thiết bị định vị toàn cầu. Với nó, chúng ta không sợ bị lạc đường nữa. Yêu rồi. cái gì Pixar? Tiện quá, cái này để làm Đừng gì chạm vậy? vào cái vòng. Ê, tôi nghĩ mình có thể dùng cái vòng này nhá. Tôi sẽ rất vui nếu cậu dừng cái đó lại. Và bây giờ sẽ là phần nhận xét của ban giám khảo ạ. Thật ra thì đây là một cái bộ phim dựa trên một câu chuyện có thật. Ở bên Mỹ vẫn còn lưu dấu lại cái ngôi nhà đó. Thì ở bên đó người ta giải tỏa nguyên một cái khu đó rất lớn để người ta xây nên những cao ốc. Chính phủ họ điều đình với người dân bồi thường để mà họ dời nhà đi nơi khác và họ xây lên những cái cao ốc đó. Nhưng duy nhất ở chỗ đó có một gia đình đó, họ không đồng ý dời đi và họ chỉ muốn lưu giữ cái ngôi nhà kỷ niệm của họ ở đó và họ không muốn thay đổi, và cho tới bây giờ nó vẫn tồn tại. Và Disney họ mới dựa vào cái câu chuyện đó và họ đã làm nên cái bộ phim hoạt hình này. Về phần lồng tiếng thì bởi vì cả hai đội đều có những người chuyên nghiệp làm cái nền, cho nên là tất cả các bạn đều làm rất là tốt. Vào cái vòng này thì nó xét hơi khắt khe tí xíu về phần lồng tiếng. Mọi người đều làm tốt cái vai trò của mình. Thí dụ như là vai cậu bé thì Hoài Thương làm rất là dễ thương. Rồi Quỳnh Tài tuy rằng là một chàng trai rất là trẻ trung nhưng làm ông già cũng rất là ra. Bạn Lâm làm giọng cũng trầm ấm và cũng rất là hợp với lại cái đoạn thoại của mình. Chúc mừng các bạn. Xin mời anh Đại Nghĩa ạ. Cái trích đoạn này thì nó không có quá nhiều nhân vật, cho nên các bạn thong thả hơn trong cái phần diễn xuất cái nhân vật của mình. Ban đầu thì anh Lý Hùng có nói ủa rồi đội này có một nữ mà trong cái đoạn này đâu có nhân vật nào là nữ đâu, thì anh nghĩ chắc có lẽ là Hoài Thương sẽ là cái người hóa thân thành cái nhân vật cậu bé đó, là bởi vì đây là cái thế mạnh của Thương. Đây là thiết bị định vị toàn cầu. Với nó chúng ta không sợ bị lạc đường nữa. Và đúng như vậy, Thương em làm rất là tốt. Tất cả những cái màu sắc đó em làm được hết, nó hoàn toàn nằm trong cái tầm tay của em. Còn với Quỳnh Tài thì đúng là một cái sự ngạc nhiên ha. Hồi nãy ở cái vòng 1 thì em làm cái giọng mà cọc cằn á, nó chưa có ra. Nhưng mà khi em làm cái vai của công lão này thì mình nghe rất là đúng
rất là ra vai. Đi đi, nè, đi chỗ khác chơi, đi lẹ lên. Em đã mô phỏng được cái độ tuổi của nhân vật và cái giọng của cái bản gốc. Còn với Quảng Long thì cũng vậy, em có một cái chất giọng đẹp, giọng trầm, cho nên trong cái phần dẫn chuyện á, em làm cũng rất là ngon. Suốt cuộc đời mình, ông lão cao Red Wilson luôn ấp ủ một cuộc hành trình, và cho đến ngày hôm nay nó mới được thực hiện. Con chó nãy là Long làm luôn đúng không? Dạ em làm luôn. Vậy quá, cái này để làm Đừng gì chạm ạ? vào cái vòng. Ê, tôi nghĩ tôi có thể dùng cái vòng này á. Tôi sẽ rất vui nếu cậu giật cái đó lại. Long làm luôn. Thì nó cũng là một cái dạng nữa để mình biến hóa màu sắc của mình. Thì cả ba bạn làm cái đoạn này, anh gần như anh không thấy có một cái điểm nào mà sơ sót cả. Các bạn làm rất là tròn trịa, rất là tốt luôn nha. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Cảm ơn anh Nghĩa. Anh lo lắm, anh rất là lo. Mà khi em cất cái giọng lên, giờ khi bạn Tài với em đối thoại á, anh thích lắm, rất dễ thương luôn. Cháu có thể giúp ông đi qua đường. Không cần. Cháu có thể dìu ông đi qua sân. Mệt nghe. Cháu có thể giúp ông... Nói nhiều quá. Ôi da. Đấy, thì qua đây thì cái nghề lồng tiếng á thì cũng đa năng, đa tài, chứ không phải đơn giản đâu. Nhưng mà khi người ta sâu sát vào rồi, người ta có khả năng năng khiếu rồi, thì người ta sẽ bộc lộ, người ta sẽ diễn tả được cái hồn. Đó thì hôm nay ngoài bạn Tài, bạn Long ra thì quá tròn vai, mà đặc biệt là anh rất là thích Thương nữa. Chúc mừng em, và cái nghề em anh nghĩ là Thương sẽ còn tiến xa hơn nữa. Dạ em cảm ơn anh. Cảm ơn những chia sẻ đến từ ban giám khảo của chúng ta, và xin mời các bạn về vị trí của mình ạ. Thưa quý vị, và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng đến với phần chấm điểm. Thì 50% số điểm sẽ thuộc về ban giám khảo và 50% sẽ thuộc về tất cả quý vị khán giả đang có mặt tại trường quay. Bây giờ chúng ta hãy cùng đến với sự lựa chọn của các khán giả đang có mặt tại trường quay của chúng ta. Các bạn sẽ có 10 giây để lựa chọn đội mà các bạn yêu thích trong ngày hôm nay. 10 giây, bắt đầu. Mười giây đã hết. Và số lượt bình chọn của tất cả quý vị khán giả sẽ được giữ lại và công bố sau. Bây giờ đến lúc khó khăn rồi, nhưng mà chúng ta cũng phải đưa ra quyết định thôi. Xin mời ban giám khảo của chúng ta. Trước khi bấm nút lựa chọn thì anh cũng tâm sự đôi điều. Bởi vì cái cuộc thi hôm nay là đúng là ngay từ ban đầu nó đã cân tài cân sức cho tới vòng cuối cùng. Và từ nãy giờ cho điểm nào bấm cũng phân vân hết. Cái nào bấm vô mình cũng thấy đau lòng. Đúng rồi. Mà bây giờ cái sự lựa chọn thì chỉ có một thôi. Cho nên đây là một cái sự lựa chọn rất là khó khăn của tất cả ban giám khảo của chúng tôi. Xin mời Can. 3, 2, 1, bắt đầu. Hình như chưa ai bấm hết. Chưa ai bấm hết, đúng rồi. Đội đỏ đậm đặc đã mang về cho mình 34% đến từ giám khảo và 16% dành cho đội Tinh Khôi. Còn bây giờ sẽ là quy đổi phần trăm đến từ số lượt bình chọn của tất cả quý vị khán giả. Bây giờ vẫn chưa nói ra được điều gì nha, bởi vì phần trăm này còn có thể thay đổi. Và phần trăm mà quý vị khán giả đã dành cho các bạn đội hai đội bằng nhau được chia tiền. Như vậy là giải thưởng sẽ chia đều cho cả hai đội. Mỗi đội 6 triệu đâu. Ui, cả nhà cùng vui. Xin mời các bạn cùng tiến lên sân khấu và xin mời các anh luôn.
cuộc chiến cân tài cân sức thì chúng ta cũng có một cái kết vô cùng mỹ mãn với đội Tinh Khôi đã mang về cho mình giá trị tiền thưởng là 9 triệu đồng. Và đội đỏ Đậm Đặc nhỉnh hơn chút xíu 12 triệu đồng nha. Cảm xúc của đội Tinh Khôi đang như thế nào ạ? Thôi nhường cho thành viên nhỏ nhất của đội. Thấy ổng run nhất từ đầu. Thấy run nhất, không biết giờ đỡ run Quảng Long. Thiệt em không nghĩ là em tham gia cuộc thi là lúc ban đầu em chỉ đến tiêu chí là em học hỏi các anh chị thôi. Nhưng mà em không ngờ là em cũng có một giải thưởng, em cũng nặng tay, em cũng vui. Em cũng đỡ run. Dạ, em giờ đỡ run rồi. Dạ. Em không, chị thấy là cầm cái giải thưởng này vẫn còn run nè. Vậy còn đội đỏ Đậm Đặc, cảm xúc của các bạn như thế nào khi mà giải thưởng của mình cũng nặng á? Dạ, em cảm ơn chương trình mà em nghĩ là giải thưởng lớn nhất là tụi em lắng nghe được lời ban giám khảo, những cái góp ý trước giờ mình đứng ở ngoài mình không có nghe được, không có biết được. Và đặc biệt là mình muốn nói lời cảm ơn đến hai bạn đồng đội của mình là bạn Thân và bạn Sang, đại diện cho rất nhiều những bạn trẻ họ có tài năng, họ có tiềm năng nhưng mà họ vẫn không có đủ tự tin. Thì Sang và Thân đã dám chia sẻ, dám sáng tạo. Cảm ơn bạn đã truyền cảm hứng cho mình nha. Dạ, và em cũng cảm ơn chương trình là nhờ chương trình thì tụi em mới có cơ hội để thử thách chính mình hơn. Không có nghĩ là mình sẽ làm những vai đó, nhưng mà ngày hôm nay tụi em đã vượt qua thử thách, vượt qua chính mình. Cảm ơn các bạn đã đến với chương trình và mang đến những tinh thần vô cùng tích cực cho Thanh Âm Quyền Năng. Và cũng xin gửi lời cảm ơn đến ban giám khảo của chúng ta cũng đã có những đóng góp vô cùng quý báu dành cho các bạn. Chương trình Thanh Âm Quyền Năng sẽ được phát sóng vào lúc 20 giờ 25 phút tối thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV7. Xin chào và hẹn gặp lại. Tên tích cách kia, ngươi bị dùng tới đường cùng rồi. Mau khai ra ai là người đã sai người đến đây. Nếu mà chống đối thì chỉ có một con đường, chết. Biết vậy cũng để cho chú Đại Nghĩa ăn thịt chị Khả Như luôn cho rồi. Bây giờ chú Nghĩa không muốn ăn thịt Khả Như mà muốn ăn thịt con, nó được không? Đón xem tập 3 được phát sóng vào lúc 20 giờ 25 phút thứ 6 ngày 4 tháng 6 năm 2021 trên kênh HTV7. Mì ăn liền Collagen hân hạnh đồng hành cùng chương trình Thanh Âm Quyền Năng.